Chào các bạn, hôm nay mình sẽ tháo cái loa JBL Partybox 710 này nha. Mình sửa lỗi mất nguồn và sẵn tiện mình tháo ra cho mọi người xem luôn. Loa này tháo dễ hơn các cái dòng Partybox mà xài pin nha các bạn. Và dễ hơn Partybox 1000 là chắc chắn rồi. Đó, giờ mình sẽ cần tháo cái mặt trước ra, mình thấy toàn bộ cái bo mạch luôn, mình không cần tháo hết ra nữa. Đó, có mấy con ốc xung quanh mình tháo hết ra. Xong mình tháo cái phần điều khiển của mình trước ra. Xong mình tháo cái phần chụp nhựa đó. Có cái quạt tản nhiệt mình tháo ra luôn. Tháo con này cũng không mất thời gian lắm đâu nha mọi người. Nhưng mà cái loa khá là nặng ấy, mình thì đô con nên là nhìn cái loa so với mình thì nó hơi nhỏ. Đây, hai quạt tản nhiệt rất là to. Đây, mọi người thấy bo mạch chính và bo nguồn nha. Loa này tình trạng lúc mà mình nhận là không lên nguồn, tụ đồ các thứ nổ và lủng mạch ở phía trên luôn rồi. Rồi, đây là phần bo công suất của loa nha. Rồi, như mọi người thấy thì đó, tụ nó bị nổ và nó cháy lủng cái PCB ở dưới luôn. Rồi, đây là cái phần bo công suất. Thông tin chip thì mình có ghi trên đó cho mọi người xem nha. Loa này chạy công chip công suất chạy bằng MOSFET nha. Và loa có rất là nhiều chip giải mã khác nhau. Đây, mọi người thấy bên trong là hai cụ bass 20, từ rất là to nha, gân cứng, và hai cụ trép. Hẹn gặp lại mọi người.